Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ ba ngày mùng 3 tháng 3 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin Việt Nam 17 triệu người dân khốn cùng, Bộ Chính trị chỉ lo ra nghị quyết. Nước ngọt, nước mặn và mặn như nước mắt của người dân miền sông nước Tây Nam Bộ đã phải đi xa mua nước ngọt với mức giá hoảng hồn, có nơi lên đến từ 150.000 đến 200.000 đồng Việt Nam trên 1 mét khối nước. Mức giá cao gấp hàng chục lần so với giá nước sinh hoạt ở đô thị. Tháng 3 hạn hán mặn tại Nam Bộ đã đạt đỉnh. Miền Tây thiếu nước trầm trọng, đó là chuyện đang xảy ra ở một vùng sông nước mênh mông bao đời nay, đồng bằng sông Cửu Long. Bạn đang ở thành thị, nước máy xả ào ạt. Đã bao giờ bạn trải qua tình cảnh quý từng ca nước? Và liệu bạn sẽ vô can hay không với tình cảnh của những người dân ở đây? Đây là hình ảnh người dân miền Tây Nam Bộ đã phải đi xa mua nước ngọt với mức giá lên tới 150.000 đến 200.000 đồng Việt Nam trên 1 mét khối nước, cao gấp hàng chục lần so với giá nước sinh hoạt được bán ở các đô thị, thành phố lớn ở Việt Nam. Tuần vừa rồi, chính quyền tỉnh Cà Mau đã kêu gọi các chuyên gia giúp tìm đường thoát. Thiếu nước tưới, nước nông dân đã phải bỏ hoang 18.000 hecta đất trồng lúa, 42.000 hecta rừng đang khô héo. Số điểm sụt lún đã vượt quá mức 1.000 điểm. Trong đó có nhiều tỉnh lộ, đường liên huyện, liên xã. Tổng chiều dài các đoạn đường có bề mặt đột nhiên sụt lún là 21,6 km. Không chỉ có đường, nhiều đoạn kênh rạch, đê ngăn nước mặn cũng bị sụt lún và biến dạng. Ngoài ra hiện có 20.500 gia đình đang thiếu nước ăn uống và tắm giặt. Đặc biệt đáng ngại khi thiệt hại chưa dừng ở đó mà sẽ gia tăng nhanh và cao hơn khi hạn hán ngày càng nghiêm trọng đang diễn ra ở vùng sông nước mênh mông này. Tình trạng vừa kể trên không chỉ xảy ra ở Cà Mau mà là thực trạng chung của cả đồng bằng sông Cửu Long. Gần đây, cứ tới mùa nước khô, mực nước của hệ thống sông rạch đồng bằng sông Cửu Long tụt xuống. Nước mặn từ biển lại tràn vào, thế chỗ. Nhưng năm nay, phạm vi xâm nhập của nước mặn vào khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã vượt qua mức 100 km. Tổng cục Thủy lợi của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn loan báo mùa khô năm nay, nước xâm nhập mặn của đồng bằng sông Cửu Long xảy ra sớm hơn, sâu hơn, hậu quả nghiêm trọng hơn mùa khô của năm 2015-2016, vốn được cho là chưa từng có khi đó. Thậm chí, mọi thứ có thể sẽ tồi tệ hơn nữa do diễn biến phức tạp của biến đổi khí hậu toàn cầu và thượng lưu sông Mekong bị chặn lại để khai thác thủy điện. Nhìn một cách tổng quan, tương lai của đồng bằng sông Cửu Long, nơi cư trú của khoảng 17 triệu người dân Việt Nam, càng ngày càng ảm đạm. Đây là hình ảnh ở Gò Công, nơi trước đây là một dòng sông thì nay nước cạn trơ đáy. Khu vực có diện tích khoảng 40.500 cây số vuông, từng nổi tiếng vì sự trù phú của đủ loại sản vật tự nhiên, từng là vựa lúa cung cấp tới 90% lượng lúa gạo xuất khẩu của Việt Nam, 60% lượng thủy sản xuất khẩu. Giữa thập niên 2010 còn đạt tốc độ tăng trưởng tới 7,8%, vượt xa mốc tăng trưởng chung của Việt Nam khi đó là 6,8% và đang tuột từ từ xuống đáy vì cơ hội sinh tồn, phát triển đang giảm dần. Bởi càng ngày càng khó sống, càng ngày càng nhiều cư dân của đồng bằng sông Cửu Long bỏ xứ đi tha hương. Từ giữa thập niên 2010, tỷ lệ tăng dân số cơ học, tức là mức chênh lệch giữa xuất cư và nhập cư của đồng bằng sông Cửu Long luôn đạt là con số âm, có nghĩa là số lượng người đi ra nhiều hơn người đến. Một số chuyên gia ước đoán trong 10 năm từ năm 2008 cho đến năm 2018 có khoảng 1,7 triệu cư dân đồng bằng sông Cửu Long đã đi tha hương. Nói cách khác, môi trường sống biến đổi theo hướng khắc nghiệt hơn, cơ hội thoát khỏi nghèo đói ngày càng nhỏ hơn là lý do khiến mỗi năm đồng bằng sông Cửu Long mất khoảng 24.000 dân số và con số này càng ngày càng tăng trong thời gian tới. Đáng ngạc nhiên là tác động của biến đổi khí hậu, của việc khai thác lượng nước thượng nguồn sông Mekong làm thủy điện đến tương lai của đồng bằng sông Mekong đã được cảnh báo từ thập niên 2010
và được minh họa rõ ràng hơn qua đợt hạn hán chưa từng thấy vào mùa khô năm 2015-2016 ở đồng bằng sông Cửu Long, nhưng hệ thống chính trị, hệ thống công quyền của Việt Nam chỉ ban hành nghị quyết mà thôi. Bây giờ Trung Quốc xả đập, nếu nước tới được đồng bằng sông Cửu Long cũng phải mất tới 3 tuần sau. Lúc đó lúa đang thiếu nước ở đây cũng chết hết rồi. Đó là Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Biến đổi Khí hậu của Trường Đại học Cần Thơ nhận định như vậy. Đây là hình ảnh các con đập thủy điện chi chít dọc sông Mekong, hầu hết do Trung Quốc đã xây dựng và chặn mất dòng sông này. Tại một cuộc họp trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao sông Mekong ở Thái Lan, thông Mekong thượng lần thứ 5 mới đây, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị thông báo về việc xả đập thủy điện như nêu trên để giúp các nước ở vùng hạ lưu sông Mekong đối phó hạn hán đang diễn ra khốc liệt. Ông nói Trung Quốc đã vượt qua khó khăn của mình và tăng dòng chảy của sông Lan Thương, tức là đoạn sông Mekong tại Trung Quốc, để giúp các nước khu vực thượng hạ lưu sông Mekong đối phó với khô hạn. Chúng tôi cũng đồng ý nâng cao hợp tác trong khuôn khổ nhằm bảo đảm việc sử dụng nguồn nước hợp lý và bền vững. Liên quan thông tin Trung Quốc tuyên bố xả đập thủy điện trên sông Mekong, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Anh Tuấn, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Biến đổi Khí hậu, Trường Đại học Cần Thơ cho rằng nước xả từ đập này sẽ không tới được đồng bằng sông Cửu Long. Theo ông Tuấn, năm 2016, Trung Quốc từng xả đập với lưu lượng 2.100 mét khối trên giây, nước còn không tới được đồng bằng sông Cửu Long, trong khi lần này mới ở mức 850 mét khối một giây thì sẽ không tới được. Chưa nói tới việc các nước thượng nguồn khác như Thái Lan, Lào cũng tìm cách lấy nước từ đây. Vấn đề là mùa khô đã đi gần hết, xả đầu mùa thì khác, đó là chưa nói đến bây giờ Trung Quốc xả đập, nếu nước tới được đồng bằng sông Cửu Long cũng phải mất 3 tuần sau. Lúc đó thì lúa đang thiếu nước ở đây cũng chết hết rồi. Ông Tuấn nhận định như vậy. Và Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết mưa ít là lý do chính gây khô hạn và Trung Quốc cũng đang chịu thiệt hại từ điều này. Đây là hình ảnh một cánh đồng lúa ở huyện Long Phú, Sóc Trăng bị chết do thiếu nước. Theo Tổng cục Thủy lợi, hiện nay có khoảng 29.700 ha lúa bị thiệt hại do hạn và mặn. Trung Quốc cũng cho biết sẽ cân nhắc việc chia sẻ thông tin thủy văn để hỗ trợ thêm trong tương lai. Một báo cáo mới do Fitch thực hiện đã dự đoán việc xây lập thủy điện ở sông Mekong sẽ làm thay đổi các hoạt động kinh tế của 5 quốc gia thuộc lưu vực sông và cho rằng việc xây đập sẽ gây thiệt hại nặng nề cho hoạt động khai thác thủy sản và trồng trọt, buộc các quốc gia phải nhập khẩu lương thực. Trung Quốc đã hoàn tất 11 con đập dòng chính trên sông Lan Cang Mekong ở thượng nguồn. Lào đã hoàn tất 2 con đập dòng chính Sebori và Don Saho. Dự án Luông Pha Băng với 1.410 MW lớn nhất dự kiến sẽ khởi công sớm vào tháng 4 năm 2020, sẽ là con đập thứ 3 trong chuỗi 9 con đập dòng chính của Lào. Và điều rất nghịch lý là do Petro Việt Nam làm chủ đầu tư và con đập Luông Pha Băng sau khi hoàn thành sẽ tiếp tục đẩy tình trạng của đồng bằng sông Cửu Long vào tình thế tuyệt vọng hơn. Tình hình khô hạn trong nhiều năm nay đang gây tàn phá ngành nông nghiệp của Lào, Thái Lan, Campuchia, Myanmar và Việt Nam. Giới quan sát cho rằng 11 con đập của Trung Quốc tại thượng nguồn sông Mekong cũng như biến đổi khí hậu là nguyên nhân chính giết chết hệ sinh thái của đồng bằng sông Cửu Long. Và nghị quyết số 120 CP được công bố vào hồi cuối năm 2017 nhằm giúp cho đồng bằng sông Cửu Long phát triển bền vững, giúp khu vực này thích ứng với tác động của biến đổi khí hậu, chỉ là một họa phẩm trên giấy. Đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục được sử dụng như một thứ công cụ để cho hệ thống công quyền có thể đạt được các chỉ tiêu tăng trưởng do hệ thống chính trị tại Hà Nội đề ra. Đây là bản đồ ngập mặn của đồng bằng sông Cửu Long giữa tháng 2 năm 2020. Nước biển xâm nhập vào các con sông lớn ở miền Tây tới 50 và 90 km, tức là sâu hơn năm 2016 từ 2 đến 11 km. Vì chỉ khai thác và đầu tư theo kiểu nhỏ giọt,
đồng bằng sông Cửu Long đã trở thành khu vực thiếu thốn đủ thứ, từ hạ tầng giao thông đến cơ hội giáo dục, chăm sóc y tế. Mức thu nhập trung bình tính theo đầu người của đồng bằng sông Cửu Long chỉ dao động trong khoảng từ 80 đến 85% so với thu nhập trung bình tính theo đầu người trên năm của Việt Nam. Theo một thống kê được công bố hồi cuối năm 2017, trong năm 2010 đến năm 2015, Việt Nam đã chi 850 tỷ để thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới. Đến cuối năm 2015, Quốc hội Việt Nam đã nhất trí từ năm 2016 cho đến năm 2020 sẽ chi thêm 193.000 tỷ đồng nữa để tiếp tục thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới. Chương trình xây dựng nông thôn mới đã dựng lên vô số cổng chào, bưu điện trung tâm, chợ và vài ngàn xã, dù chính quyền của 53 trên 63 tỉnh thành phố thi nhau kêu gọi đầu tư xây dựng đủ thứ hạng mục vô nghĩa theo tiêu chuẩn nông thôn mới, thì cuối năm 2017 vẫn còn 15.277 tỷ đồng chưa thể thanh toán, nhưng tiền giúp đồng bằng sông Cửu Long phát triển bền vững thì không. Đồng bằng sông Cửu Long có thể thích ứng với các tác động của biến đổi khí hậu, khi bề mặt sụt lún, nước biển dâng, hạn hán, nhưng không thể chủ động khi thượng nguồn sông Mekong bị các công trình thủy điện chặn nguồn nước chảy xuống hạ lưu và nơi này trở nên khô cằn và ngập mặn. Từ những trường hợp như Hà Lan, Israel và nhiều nước khác, các chuyên gia khẳng định là cần phải nghiên cứu kỹ để xác định giải pháp phù hợp. Chẳng hạn muốn hóa giải các tác hại của sụt lún bề mặt thì phải cấp đủ nước, ngưng khai thác nước ngầm, thay đổi cả tư duy lẫn cách thức quy hoạch trong nhiều lĩnh vực tại đây. Đây là hình ảnh hồ chứa nước ngọt kênh lấp tại Ba Chi, Bến Tre với tổng vốn đầu tư 85 tỷ đồng, sau 6 tháng đưa vào sử dụng cũng bị nhiễm mặn. Vấn đề nan giải nhất không nằm ở những biến đổi trong tự nhiên mà nằm trong đầu từng thành viên của Bộ Chính trị Việt Nam. Thành viên chính phủ và chính quyền ở các địa phương cũng góp phần vào việc tệ hại này. Làm sao có thể giúp đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với các tác động của biến đổi khí hậu khi tất cả mọi thứ vẫn chỉ phụ thuộc vào những cá nhân có thẩm quyền lựa chọn, phê duyệt giải pháp nhưng chỉ biết kinh tế chính trị Mác Lênin, thạo xây dựng đảng và thuộc lịch sử đảng mà thôi. Trên Thời báo Kinh tế Sài Gòn, ông Bùi Trinh, một chuyên gia kinh tế vừa mới cảnh báo như sau: đồng bằng sông Cửu Long ốm thì cả nước cũng yếu, kèm theo khá nhiều dẫn chứng. Giữa lúc đồng bằng sông Cửu Long đang trải qua giai đoạn nước sôi lửa bỏng, nhưng dường như hệ thống chính trị, hệ thống công quyền của Việt Nam chỉ bận tâm đến chuyện làm sao để virus corona không ảnh hưởng đến khả năng đạt chỉ tiêu tăng trưởng đã đặt ra trong năm nay. Ông Trinh lưu ý môi trường ảnh hưởng nặng nề đến nền kinh tế. Nếu chỉ lao vào tăng trưởng GDP sẽ có những hậu quả nghiêm trọng về môi trường và từ đó ảnh hưởng ngược đến niềm say mê của GDP. Bấy lâu nay, những phân tích, cảnh báo của ông Bùi Trinh không phải là ít, và dù hết sức rõ ràng nhưng vẫn chỉ là cơn gió thổi qua những căn nhà trống mà thôi. Và Việt Nam, với người đứng đầu Đảng và Nhà nước là ông Nguyễn Phú Trọng đã rất già nua và lạc hậu. Cộng thêm chuyên ngành, ông được học càng tệ hại hơn với môn xây dựng đảng từ trước khi Liên Xô sụp đổ. Chính điều đó đã gây hậu quả nặng nề thêm cho người dân Việt Nam, vì Đảng chỉ chăm lo cho bộ máy đàn áp chuyên chính của mình mà quên đi hàng triệu người dân Việt Nam đang ngày đêm sống trong lầm than, đối diện thiên tai, dịch bệnh. Thứ đảng ngoại lai đang tồn tại ở Hà Nội giờ chỉ có thể thay và không còn sửa được nữa. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa, Thời báo.de ngày hôm nay, thứ Ba, ngày mùng 3 tháng 3 năm 2020. Các bạn hãy chia sẻ video này cho nhiều người biết và bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de để luôn được cập nhật những bản tin mới nhất, nhanh nhất và trung thực nhất. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức, Trung Khoa, Thời báo.de chào các bạn.